All right, so another lesson. Today, Miss Han is going to talk about chemistry, and these are the topics that she has prepared. What are the topics you have prepared before, Miss Han? Chemical bonding into solutions. Chemical bonding all the way to solution. Okay, got it. Right. Okay, do you need time to prepare for it? Yeah, I mean it like 3 minutes. Okay, sure, we can do that. Biết về cái thủ tục lúc mà mình apply cho kỳ thi IMAT không thầy? Tôi apply IMAT hả? Dạ. Thường cái bạn mà trong cái video IMAT em coi á, là bạn đi qua trung tâm của bạn mình để apply, mà thực sự là cái lượng người biết đến cái IMAT này á và để apply không có nhiều, Dạ. nên thường là đi qua cái trung tâm hết các thứ. I'm not so sure about this one, okay? Thường nếu mà em thử liên hệ bên shape bên bạn thầy thôi, trung tâm Shape hả thầy? cho Shape Education á, cứ kiếm Facebook Shape Education and then they will tell you, okay? Dạ. Hoặc là em có thể thử liên lạc với cái trường nó xem, thì tìm email liên lạc contact of the school and then you can just send them email and asking for exam, you know. Yes. Mà thường á, nếu mà đơn lẻ như vậy á là chỉ có tìm đường mà đi du lịch qua bên đó xong rồi đi thi thôi à. Yeah. Rồi tại họ không có chịu thi online đâu. Okay, so right, more time for you. Okay, you can talk about it now. Chemical bonding, yes. Yes. So compounds can be compounds can be divided into two main classes according to the bonding in them. They are either ionic or covalent. And the type of the bonding present can usually be deduced by looking at the formula of the compound. Covalent compounds are those formed between two or more non-metallic elements, while the ionic compounds are usually formed between a metallic element and a non-metallic one. For example, sodium chloride is an ionic compound, but CH4 is covalent. Covalent is actually covalent. Covalent là thầy, covalent. Yes. Yeah. It's covalent. It's covalent. Oh, you can say covalent, I think. It's covalent. Covalent. So to make it more easy, ionic compound is metal and non-metal, while covalent compound is two or more non-metals. Okay. And we can you say that again? It's not very clear about covalent and non-covalent. Cái đó nó thuộc vào cái độ khác nhau của âm điện nữa chứ. Yeah. I mean, covalent or non-covalent is basically based on the differences in electronegativity. Yeah. So how do we know which type of bond it is? So we will base on the electronegativity. So if the electronegativity is somewhere between 0.5 to 0, is a non-polar covalent. Kiểu là trong covalent bond thì hẳn sẽ là sharing electrons, and they will have the sharing electrons, and they will have what? They will have two types, polar or non-polar. There are two types. Cái chữ có tiếng Việt các bạn sai hoài luôn á, cứ there is đi chứ đừng có have gì. Yeah, they are non-polar. And
So if the electronegativity is somewhere between 0 to 0.5, is non-polar covalent. Is it between 0.5 to 1.7 is polar covalent, and if it's much larger than 1.7 is ionic bond. Yeah. Right. Okay. Anything else? Okay. Then you give examples. You need to give example as well for each of those things. For example, we have hydroxide. We need to like do some calculation to get into the electronegativity a bit. So the hydrogen has electronegativity 2.2, while the oxygen it has the electronegativity 3.44. So we take 3.44. That's a bit too specific. Wow. Okay, but this it's a bit too specific. Yeah, normally I would say 3.5, but 3.44 is a bit too specific. Wow. Anyway, please continue. Don't let me stop you. Yes, and then we take 3.44. Cứ từ từ chứ. Thầy ơi, trừ là gì? À thầy, em quên mất tiêu. Minus 2.2, and then we get 1.24, which is in between 0.5 to 1.7, and it's gonna be polar covalent bond. So for example, with sodium chloride, we have sodium chloride. You mean sodium chloride? Yes, chloride. So when we figure out the electronegativity of each element and we make a minus, it's gonna be around 2.23, and it's much more higher than 1.7. So it's gonna be ionic bonding. I see. Right. Okay. Anything else? When you talk about bond energy, next you will need to talk about like single bond, double bond, or triple bonds, and also like yeah, something similar like that. Yeah. But some compounds for which the distinction is not so clear. For example, we have ammonium chloride does not contain any metallic elements, but it has ionic bonding between the ammonium ions and the chloride ions. So in this case, within the ammonium ion, there's a covalent bonding. And Yes. Đúng rồi, có cái ở cái phần này có cái cùng là có cái term. There's a term that is isoelectronic. Isoelectronic. Yeah, isoelectronic. So at the simplest level, when elements in the main groups of the periodic table, groups 1 to 13, 15 to 17, forms ions
electrons are gained or lost to achieve the electron configuration of the nearest noble gas. That is, electrons are gained or lost to make an ion that is isoelectronic, same number of electrons with the nearest noble gas. With the nearest noble gas, yeah. Yeah. And how about the transition metals? So the transition metals can form more than one ion. For instance, ion can form ion 3 or ion 2. Yeah, Iron 3 or iron 2, yes. and it's obviously affect to is electron configuration. Right, okay, electron configuration. Okay, so basically, you can talk about bond energy and bond polarity now, I think. I just like run through very briefly about the bond energy, and I believe that bond energy is the energy that need to break one atom. Yeah. Is it correct? I just believe it in my. Okay, you need more time? Yeah. Okay, what are you gonna talk about next then? I'm gonna talk about bond polarity. So what I thầy ơi, cái bond energy á thầy, thì ngoài cái định nghĩa thì mình còn cần phải chú ý cái gì nữa không ạ thầy? Well, maybe have you done something about Hess law? Cái đó liên quan đến lý á, cái mà tách một cái bond ra cần tốn bao nhiêu năng lượng, xong rồi tính toán cái kiểu mà cộng bond này bond này lại với nhau, xong rồi lúc mà tạo thành chất mới ra sao á, cái Hess law, định luật Hess á. Yeah. Ever heard about it? Yes. You should have heard about it. Moment. Yeah. I think it's better to just heat capacity, heat, and then I don't think there's something called Hess law here, but có vẻ nó không khó đến mức đó. Because I remember in A level, they actually do talk about Hess law and everything, you know. Yeah. But I don't think Hess law is exactly what a doctor should learn, you know. So that's what I think. Like a medical student should learn. So I don't think. Anyway, we can go to bond polarity now and electronegatividity, intermolecular bonds, and intramolecular bonds. So ionic, covalent, and metallic bonding. So basically intramolecular bonds. But intermolecular bonds, you can talk about other bondings like London dispersion force, or we call them what do we call London dispersion force? Basically van der Waals force. Hydrogen bonds, of course, you have to talk about that. Hydrophobic interactions, liên kết kỵ nước, không phải liên kết mà gọi là cái tương tác kỵ nước, đúng không? And dipole, yeah, cái liên kết mà kiểu lưỡng cực, cái dipole. Okay, please. Yeah. So when we talk about polarity, we will run through briefly about electronegativity. Electronegativity is a measure of the attraction of an atom in a molecule for the electron pair in covalent bond of which it is a part. So to make it more easier, we can say that electron negativity is a measure
of how much you want the electron. And so noble gases do not have electronegativity values because they do not form compounds. Non-metals have higher electronegativities than metals, and so we should run through them briefly about the trend in a period. So fluorine is the atom with the highest electronegativity. So from the left to the right in the same period, it increased, and from the top to the bottom in the same group, it decreased. So we take the fluorine as a mark to memorize the trend. And atoms with similar electronegativities will form covalent bonds, and atoms with widely different electronegativities will form ionic bonds. Okay. Anything yes. else? I think that is for electronegativity and bond polarity. Okay, is anything else about this one? Or you can go to the next topic, I think. These are just the icing on the cakes, because when you see the real exam questions, that is when you really study. Cái này nó chỉ là ôn lại kiến thức cũ thôi chứ chưa có lẽ gì đâu. Khi mà mình bắt đầu mình vào làm cái đề mới thấy nó ép. Yeah. Okay, and then the next one. So one thing I know is the electronegativity differences between two atoms covalently bonded together result in the electrons lying more towards one atom than the other, and we call such a bond polar. For a molecule to be polar, it must have a positive end to the molecule and negative end. For instance, hydrogen oxide is a polar. Yeah, kiểu phân cực. So the question is, có một câu hỏi em confused là Yes, what's the question? Do we need to remember all the compounds? Compounds. Compounds. You mean the compound, the naming and everything? No, like which compounds are polar and which compounds are non-polar? You will have to figure out. You don't remember. You just have to figure out. Based on its electronegativity. Okay. Dựa vào độ âm điện mình mới phải figure out, mình phải tìm ra thôi, chứ không ai bắt phải nhớ thuộc lòng đâu, thiệt luôn á. Wow, because nobody can do that. We have our brain to think. We don't have our brain to remember. So next one. Intermolecular bond. So the intermolecular bonds are force, the bonds between molecules, and we have another one is intermolecular force, are force within a molecule, and intermolecular force are much weaker than covalent bond. So ở đấy lúc when I run through to research for this topic, I come across with the term that is London dispersion force. Yeah, London dispersion force, and I know that London force
are much weaker than covalent bond. Yeah. Therefore, when a bromine is heated to form a gas, the bromine molecules remain intact, and it is the London force that are overcome. Also, London force are temporary. Ở đây anh gọi là dipole induced dipole interaction, but I don't know what dipole, nó là liên kết lưỡng cực á, dipole. So that we call something called dipole. Yeah. Liên kết lưỡng cực hai bên. Well, dipole is basically created from what? It's created when, because in different molecules, they are made from different atoms that has different electronegativity, right? Yeah. So, at some times, you will see a partially positive and partially negative charges. Ở một lúc đó mình sẽ thấy được là cái điện tích mà một phần âm, một phần dương ở trên một cái nguyên tử, ở trên một cái phân tử chứ. And so at another time, you will see another molecule that has partially positive and partially negative. So they act like magnets. Nó đóng vai trò giống như là những cái nam châm với nhau rồi đó. Yeah. So it may attract each other through something called dipole interaction. It's not a bond, okay? It's an interaction. Yeah. Which might also help in forming like interaction between like intermolecular forces. Anything else? No, I think that's all. Right, good. Have you talked about hydrogen bonds? Yeah. Hydrogen bonds are formed between the hydrogen that is attached to a highly electronegative atoms and three cases. Một cái hydrogen được nối với một cái phân tử có độ phân cực, độ âm điện cao, thì đương nhiên cái hydrogen đó nó sẽ rất là dương, partially positive. And it's formed hydrogen bonding with three cases. Nó tạo nên cái hydro với 3 trường hợp. First is nitrogen, nitrogen, oxygen, and fluorine, NO/F. And it forms the hydrogen bonding with the lone pair of electrons of nitrogen, oxygen, and fluorine. Nó tạo liên kết với cái cặp đôi electron tự do của nitrogen, oxygen và fluorine nha. Yeah. And it's actually a quite stronger interaction. Nó là một cái lực tương tác mà khá mạnh hơn, cho nên là hydrogen bonding is very important, and it keeps molecules together a lot. Okay. It also explains how water stick together very easily. Okay, next one. Fundamental of inorganic chemistry. Nên cho ví dụ cái thứ nha. Nomenclature. So the way we name ionic compound and covalent compound is different. So I'm going to talk about the ionic compound first. Ionic compound is metals with non-metals. So the way we name it is kind of like much more easier than the others. So we just name the metals first, and then add it with the non-metal elements, and then with metal nha, không phải mental, metal. Cái chữ mental liên quan thần kinh nha. Còn là cái chữ metal. And then we add it with IDE. For example, we have nói đó luôn à thầy. Sodium chloride. Sodium chloride, yes.
Nói tiếng Anh or hết nha. It's all English now. yeah, or potassium iodide, right? Iodide, calcium, calcium fluoride. Yes, and so when we name is compounds, we also need to like reverse from the name of it. Then we take it is like do I need to explain how Yes. the format of it? Sure, if you want to. Càng chi So tiết càng tốt. yeah. So we all know it is gonna relate to the touch of different group. So for example, we have hydrogen is Hydrogen. hydrogen is positive 1. Beryllium is positive 2. Boron is positive 3. Carbon is positive and also negative 4. And like that, we write down the element, and then we put the touch on top of that element, and then we cross it, kiểu như là chị có thầy Kiểu gì? Say again. kiểu như mình đổi chiều chéo xuống ấy. Have no idea what you're talking about. Say again, please. Không hiểu. So for example, like we have calcium fluoride. How do we put that 2 after F? I'm gonna say AF2. CF2 là calcium difluoride. Is that what you're asking? Oh yes. Ủa nhưng mà khoan. Calcium với F thì đương nhiên là calcium hóa trị 2, F hóa trị 1 thì nó không phải là difluoride đâu, nó chỉ gọi là calcium fluoride thôi. Sorry. Nếu mà phải là yeah. Vì nó là ionic because it ionic bonding. So how do we know that we need to add 2 behind the F element? We have to base on the valence. The valence hóa trị. Yeah, valence. We have to base on the valence of the atoms. Like calcium is group 2, so it has 2 electrons on its outermost shell. Nó có 2 electron lớp ngoài cùng của nó. And fluoride is group 7, it means it will accept 1 only, right? Yeah. To achieve the full octet. Đạt được cái cấu hình bát tử đều đặn thì nó chỉ nhận được một cái thôi. Cho nên calcium chắc chắn là nó sẽ làm sao? Nó phải đi kèm với 2 fluoride mới được. Well, that's how we know. Yeah. Okay, I thought you knew this one already a long time ago. Yeah. Okay, continue please. And also so how about the covalent compound is a non-metal plus non-metal. So with this one, for example, we have magnesium chloride. So không là cái này là ionic. We have lithium oxide.
It's gonna be lithium Li2O. yeah. Li2O. Anything else? Potassium phosphoride, Potassium phosphate. phosphate. K3PO4. Potassium phosphate. No, I I think- don't. I mean, cá bá pía thầy. Có K3P nữa hả? Is it something Yeah. called that? Phosphor thì Phosphide. Oh yeah, it's a real compound. It's potassium phosphide. yeah. Inorganic semiconductor compound. Chất bán dẫn. Alright, continue please. And I think you are going a bit too deep into like unnecessary details. yeah, the details there. Should we move on or? Okay, sure, you can move on now. Thầy ơi, nhưng mà em có câu hỏi là is it too necessary to like really know the name of it? I think like we can figure it out. Yeah, sure, we can figure it out in the real exam question, I think. Alright, so next one, chemical reactions and stoichiometry, tính toán với lại phản ứng hóa học nè. Atomic and molecular mass, Avogadro number, something like that. So we pass main properties of inorganic compounds. Yeah. Yeah, so atomic and thầy có bị ôm không thầy? No, it's fine. Có phần mềm lọc tiếng ồn, không sao đâu. I have crispy, don't worry about it. No more noise. Yeah. Okay, please. Do you need time for it? Yeah, okay. Thank you. Okay, so what next then? Atomic and molecular mass, I think. Yeah. Atomic mass is the sum of mass of protons, electrons, and neutrons of an atom, and we can figure it out in the periodic table. Yes, and but I was confused a little bit. So we have the term that is atomic weight. So is it like different or like it's the same? I think it's different, right? So What is different? What is different? Atomic weight is the weighted average of the atomic mass of all natural isotope and an element, like the isotope that we have talked about in the last lesson. Yeah, it's the average of all the isotopes and their abundance. Nó là cái sự mà tính trung bình cộng trung bình của tất cả những cái đồng vị của những cái nguyên tố đó. Xong rồi mà tính luôn cả cái abundance là cái độ mà xuất hiện nhiều hay ít của nguyên tố đó nữa. Abundance. Yeah. Abundance as well. It's abundance. Because like for example, you have 75% of chlorine 37 or 38 and say 25% of chlorine 34 or something like that. Yeah. So they will something. I don't remember the exact number, but it will become 35.5 by the end. Yeah. Okay. Anything else? The molecular mass is the mass of a molecule in datums. In datum. Yeah. So the how do we know the
the molecular mass is quite easy. I think we just need like to add the mass of the atomic mass of each element, and then we plus with the quantity or abundance. Yeah. Anything else? No, I think that's all. All right. Now, Avogadro number and the concept of moles in application. Something like that, please. So what exactly does Avogadro do, and what is a mole? So Avogadro number is the number of unit in 1 mole of any substance. Is equal to 6.022 plus 10 to the power of. Yeah. Mũ 23 nha, to the power of 23. Yeah. To the power basically of 6.23 times 10 to the power of 23. Yeah. 23. 6 chấm 6.023 chứ 6.023 6.023 plus 10 6.023 mới đúng nhé. 6.023 times 10 to the power of 23 nha. Yeah. Okay. And what is that number and what is the significance of that? So like if I wanted to know the number of particles in 3 moles of a substance, the value would be 3 plus 6.023 times 10 to the power of 23. Yeah. And there are some, like relationship between the physical constants and properties. For example, we have the relationship between atomic mass unit U and molar mass constant. 1 U equals to mu divided with what are you talking about? Cái mối quan hệ giữa cái khối lượng một So mol với basically lại n equal to m divided by m. So basically the number of moles equal to the mass of substance divided by the molar mass, right? Yeah. So the number of moles equals to the mass of substance divided by the molecular mass. Nó chỉ có như vậy thôi à? Yeah. I think you're making it complicated. Okay, next one. Dạ, đến cái concept of mole and its application. I actually didn't understand the concept of mole. Cái concept of mole nó là cái gì? Nó là để cho tính toán nó dễ dàng hơn thôi. Basically, it's to make calculation easier because there are so many atoms to calculate in real life. So basically, Avogadro create the concept of moles just to make calculation easier. Nó dùng để mà tạo ra nó làm cho cái chuyện mà tính toán á, mọi thứ nó dễ dàng hơn nhiều thôi. Tại vì cái số lượng atoms nó rất là lớn. Nếu mà tính vào những cái khối lượng hiện tại mà mình có trong phòng lab chẳng hạn, một cái lượng có 10 gram là thực sự rất nhiều atoms.
Cho nên là nếu mà mình dùng con số lớn như vậy nó rất bất tiện, cho nên là phải dùng một cái khái niệm gọi là moles như vậy đó. So basically, in reality, we often have to calculate using like a mass of more than like say 1 grams, even more than 1 grams, or 10 grams or 100 grams. The number of molecules is massive. It's a lot, and it will create how can I say? It's not very convenient to calculate with so many small numbers, with so many numbers. So that's why we create moles concept to make things easier for calculation. That's all. Nó giúp cho giúp cho giải toán và giúp cho tính toán nó dễ dàng hơn thôi. Okay. Yeah. Okay, so elementary stoichiometric calculation, I think you know this one. Balancing simple reaction and different types of chemical reactions. You can go on now. Những loại mà phản ứng hóa học khác nhau. Oh. Can I have a moment? Of course. Alright, so what's next now? So we're gonna go to elementary stoichiometric calculation. Stoichiometry, tính toán thôi. Stoichiometry. Dạ, cái này lúc mà em search nghĩa thì nó ra là hóa học lượng pháp á. Thầy. Nói chung là nó có nghĩa là tính toán vậy đi. Ok, stoichiometry là tính toán các thứ lượng, khối lượng các thứ như nào. Tính toán cho hóa học. Là n bằng m sẽ m bằng n chia v kiểu vậy á thầy. Yeah, but it all means calculation. Don't worry about it. Yeah. And so I think we should go to the different types of chemical reaction. Balancing of simple reaction, I think it is like it's hard to explain by words, but I think it will be more effective in doing like exercise. Yeah. So there are many types of chemical reaction, but I think there are four. They're just four main reaction. They are synthesis, decomposition, single replacement, and double replacement. So with synthesis reaction, two or more chemical species combine to form a more complex product, like A plus B, and then they're gonna turn into AB. For example, we have iron plus with sulfur, and then we're gonna have iron 2 sulfur. Iron 2 sulfide. Có iron 3 nữa nha, sắt 3 nữa. Iron 2 sulfide, iron 3 sulfide, but normally it's going to become iron 2 sulfide. Nó chưa có đủ mạnh nó lên đến sắt 3 đâu. It's not strong enough to go into iron 3, so iron 2 sulfide. Yeah. The second one is decomposition. In a decomposition reaction, a compound is broken into smaller chemical species. Like it's like reverse to the first one. Decomposition, yeah, just break down into smaller species. Well, I would take the easy example, like we have hydrogen, and then it's gonna through with the pressure of temperatures, it's gonna break into high plus oxide. Okay, next one, please. The third one is single displacement. So this one is like
how can I say that? A substitution or single displacement reaction. Mình dùng chữ displacement hay là substitution cũng được nha. Mà thường là nên là dùng chữ substitution hơn. Phản ứng thế, substitution reactions is characterized by one element being displaced from a compound by an element. Okay. For example, we have A plus with compound BC, and then it's gonna turn into compound AC plus B. Yeah, like that. Right. I think very good. And the last one, I think it would be is also phản ứng cháy nữa không? Did you talk about burning or combustion? phản ứng Trung Hoa. Chữ Trung Hoa là neutralization reaction. Yes, please talk about it. So in this one, two compounds exchange bonds or ions in order to form different compounds. I think the last two reaction is kind of like the same, but kiểu cái cách the operation of it is kind of ngoài ra thì we also have acid-base reaction or combustion. Combustion. Okay. Next, please. We're gonna move to solution. Okay. So cái này quan trọng tại mình phải làm rõ được cái tính chất, các tính chất của nước, nhiều tính chất lắm, và nó quan trọng sự sống như thế nào. You have to make it very clear in details how water is important for life, you know, all the properties. So generally, a substance will dissolve in a solvent if the intermolecular force in the solute and solvent are similar. This one is new. Like I didn't know this when I learned in high school. Okay. So it's basically like this. Water, mình phải để ý là nó có cái gì. The formation, it can form hydrogen bonds. Cái đó rất quan trọng nha. Form hydrogen bonds. So basically it keeps all the molecules together. It keeps molecules together. Nó giữ lại với nhau thì nó hình thành những cái cơ thể, những cái tế bào, những cái gì nó lớn hơn được. So that's why like cells can form. Cells can form. And it can dissolve. It can dissolve most substances. Nó có thể hòa tan được phần đông các chất. So what does it mean? It means that it facilitates many biochemical reactions. Nó xúc tiến cho nhiều cái phản ứng sinh hóa nó diễn ra. And it means that creatures or living creatures, những sinh vật sống, living creatures can live and reproduce, can function properly. Nó có thể nó vận hành chức năng một cách mà đàng hoàng, bình thường, được nhờ vào cái tính năng này của nước. Because it can dissolve many substances. Most substances, so that's why biochemical reaction can happen and living creatures can survive, can function, and can reproduce normally, you know. Không có tính chất này là không được nha. It's very important. And also the third one, it has
it has a large specific heat capacity. Nó gọi là nó có nhiệt dung riêng lớn. So what does specific heat capacity is? Specific heat capacity, it's basically the amount of energy necessary or needed to increase 1 gram of a substance to 1 degree Celsius. Nhớ nhiệt dung riêng là gì không? Nó là cái lượng năng lượng cần thiết để nó tăng lên 1 độ C của 1 gram chất nào đó. Do you remember this one? Yeah. For water, it is roughly 4,200 4,200 joules per gram Kelvin. 4,200 joule trên 1 gram Kelvin. Sorry, you can say Kelvin or degree Celsius, okay? Phải dùng Kelvin hoặc là độ C cũng được. And it's a large number. So what does it mean? In order to increase 1 degree of water, which makes up like 70% or 80% of cells, you need a lot of energy. Để mà làm tăng cái nhiệt độ của một cái nước nào đó, mà nước thì đương nhiên là cấu thành 70-80% của một cái tế bào rồi, thì cần một cái lượng năng lượng rất là lớn. So what does it mean? When the environmental changes, the temperature changes so fast, the cell will not die immediately because of the sudden change in temperature. It will take some time and the cell can survive better, you know. Khi mà môi trường nó thay đổi á, ví dụ nhiệt độ môi trường thay đổi đột ngột đi, thì là do tính chất nhiệt dung riêng lớn này của nước, nó sẽ làm cho cái tế bào á, vốn chứa nhiều nước mà, nó sẽ không có thay đổi nhiệt độ quá nhanh được, thì là cái tế bào nó sẽ thích ứng được từ từ, và nó sẽ không có chết ngay, you know. Nó sẽ giúp cho quá trình mà survival, quá trình mà tồn tại của các tế bào và cái con sinh vật nào đó. So 3 most important property. And what else? Độ tan nè, nhiệt dung riêng lớn nè, khả năng tạo thành liên kết hydro nè. And what else is it? I think there's one more thing. Nó còn cái gì mà độ sức căng bề mặt nữa đó. So I think water has the ability to form ice. Nước có khả năng tạo thành băng giá. So basically look at the pond or rivers. When it's too cold, there's an ice layer on top, but below the river the temperature is warmer, so fish and all the other creatures can still survive, you know. So it protects living creatures from dying. Nước có một cái tính chất rất là đặc biệt, đó là ở 4 độ C á, nó có cái thể tích lớn nhất luôn nha. Nhưng mà cái đó không phải cái mình đang nói tới. Cái mình nói tới là cái khả năng để tạo thành là băng giá, thì là trong cái lúc mà mấy cái hồ, ao hồ á, trời nó lạnh quá, nó tạo thành băng. Nhưng mà bên dưới cái lớp băng đó, cái nước của nó thực sự nó rất là ấm hơn nhiều. Nó ấm hơn cho nên là các sinh vật nó vẫn sống được bên dưới đó. Nó bảo vệ mấy con đó khỏi môi trường thay đổi quá nhanh như nào. So these are the solvent, so the properties of water. But the question here is solvent property of water, tính chất dung môi của nước. So solvent là dung môi. Tức là sao? Nó sẽ nói đến cái chuyện mà độ tan nè, khả năng tạo thành liên kết hydro nè, và những cái nào mà làm cho tan được á. So basically it focuses, solvent properties of water, it focuses on the solubility, độ tan, solubility of things in water, của mọi thứ trong nước. And it focuses on the ability to form hydrogen bonds of water
Và còn một cái nữa đó là tính phân cực của nước cũng làm cho nó làm tan nhiều cái hơn. Because water is of course very polar, so it can dissolve a lot of things. So that is solubility, you know. Thực sự có mấy tính chất lận nhưng mà chỉ tập trung vào cái solvent property là chính. Yeah. Okay, you understand it, no? Yeah. Very important for life. Okay, you can continue now. Or you need more time for the other parts? Yes, I think I need. Khi em chuẩn bị cái tiếp theo á, em có câu hỏi này confused. Yes, what's your question? Yeah. Why pentan is soluble in hexane but insoluble in water? Why ethane is soluble in hexane but it's not soluble in water, right? Yeah. Đơn giản là tại vì ethane nó có phân cực không? Nó không phân cực lắm đâu, tại vì sao? C là 2.5, hydrogen là 2.2. Thực sự mà nói là cái phân tử đó nó không, cái độ sắc khác biệt về độ phân độ âm điện đó, nó không có kéo nhiều. Cho nên là cái ethane thực sự là một phân tử không phân cực nha. It's a non-polar molecule because C is 2.5 and hydrogen is 2.2 in electronegativity. So the result is ethane becomes a non-polar molecule while water is polar. Một cái không phân cực, cái phân cực làm sao mà nó hòa nó nhau được? Yeah. So ethane cannot be soluble in water, but hexane and ethane is similar because hexane has 6 carbon, but it also has only hydrogen and carbon, so same thing, you know. It's also non-polar. Nó cũng non-polar luôn, nó cùng tính chất nó mới hòa với nhau được nha. If they have the same property, they can dissolve each other, but not when it's polar and non-polar. Okay, so what would you like to talk about next one? So I think I'm gonna talk about main ways of expressing solution concentration. Yes. So there are lots of way to express the concentration of solution, but I think there are just we should just mention 3 of them. The most popular one was molarity. It's the number of moles of solute dissolved in 1 liter of a solution. And cái này thì công thức this one is usually used in chemistry exercise. The unit of it is mole trên lít này. Say again? Mole trên lít thì trên nó mới là mole over is basically mole over liter. Yeah, moles over liter. Đó là cái đơn vị. Mole over liter, but basically the formula is moles over volume. Over volume of the solution. Mole trên thể tích của dung dịch nha. Yeah. The next one is molarity. It's different from the last one is molarity. This one is molality. Molality is different. I don't think people use molality this much these days, you know. Nồng độ molan nó dễ xài lắm. Yeah. So do we need to? Well, if you want to, you can mention molality. Molality. So it's a moles of solute over kilogram of solvent. But as you said before, I didn't think I used this in high school days. No, we wasn't taught molality.
Basically, to some people, this is to some scientists, this is useful, but normally not for other people. Moles of solute divided by kilogram of solvent, nhưng mà nó là solvent nha. Số ký của nó gọi là số mol của chất tan chia cho số ký của cái dung môi, chứ không phải dung dịch nữa, dung môi. Okay, so I don't think this is that useful for us. Okay, what next? We have mass percentage. Percentage. Mấy cái chữ A, G, E cuối đọc là I, D, Z. Percentage. Mass percentage. Is a mass of solute over mass of solution plus 100. What plus hả? Nhân chứ. Yeah. Times 100. Times 100%. Times 100%. Right. Be careful, okay? Not plus. It's times 100%. And this is for expressing solution concentration only. Nó là biểu đạt cái gọi là nồng độ của dung dịch thôi. Okay. Do you have anything else to say? No, I think this tool is the most popular. Right. Maybe next one you will talk about like equilibria in aqueous solution, right? Cân bằng động, cân bằng. Mấy cái cân bằng này mình phải nói đến cân bằng trong dung dịch nha. Tại vì nó còn cái cân bằng mà trong cái kiểu mà những cái hệ khác, ví dụ hệ khí, hoặc là những cái cân bằng mà trong cái hệ đa hệ. Yeah. Thì mình dùng cái cân bằng của Le Chatelier, nó liên quan đến cái lý vật lý. Khí lý tưởng, không phải khí lý tưởng mà là gọi là cân bằng đây. So when talking about equilibria in aqueous solution, you need to mention like Le Chatelier principle. Le Chatelier principle. You know these French name. Le chứ nhầm. Le Chatelier principle. Bất kỳ cái gì xảy ra đối với cái hệ đó thì cái system đó, cái hệ đó nó sẽ tìm cách mà đảo ngược lại cái sự thay đổi đó. Dream nhớ không? Dạ, có phải là kiểu là nó sẽ chống lại cái sự thay đổi đó bằng cách là làm ngược lại thôi. Dạ. So everything happened to the system will try to counteract, đối kháng lại. They will try to counteract the changes. Câu đối kháng là sự thay đổi, counteract the changes by going in the opposite direction. Yeah. By going in the opposite direction. I think the Chatelier principle is actually a very, very useful and beautiful principle. Mình nghĩ là một cái thuyết mà rất là đẹp và hữu ích. Nó giống như cái thuyết mà giống như kiểu mà của Newton, định luật Newton 3, định luật phản lực á. Yeah. Làm một cái gì đó thì cái system sẽ làm ngược lại. It's like that. It's very similar to Newton's third law, you know. Định luật Newton 3 giống định luật báo thù. Mình làm gì, mình gây ra cái gì đó thì nó sẽ phản lại y chang như vậy. Mình tác động một lực thì đến cái vật đó thì vật đó cũng tác động. Nó phát động lại mà đối nghịch hướng thôi. Yeah. Định luật báo thù. It's funny. Anyway, that's equilibria. When you talk about basic of chemical kinetics and catalysis, nó gọi là động lực hóa học và catalysis là giống như kiểu mà có xúc tác các thứ. Mình phải nói về những phản ứng zero, first and second order. Nó gọi là phản ứng bậc 1, bậc 0, bậc 1, bậc 2. Yeah. Phải nói về cái tốc độ phản ứng, the speed of reaction, hay còn gọi là rate of reaction. Yeah. Speed thì nó không tính vận tốc, nó không có tính cái hướng. Còn velocity vận tốc thì mới tính có hướng.
Nhưng mà bây giờ nói về tốc độ thôi thì mình là speed cũng được, hoặc là rate cũng được. A reaction. So you Cái have, rate of reaction đó mình có thể hiểu theo kiểu là mức độ phản ứng hay là tốc độ phản ứng hả tốc độ phản thầy? ứng. Nó là cái sự thay đổi về nồng độ của sự thay đổi về nồng độ của chất phản ứng thông qua thời gian á. Basically, Yeah. the changes in the concentration of substances over time. This is speed of reaction, but you also need to say that speed of reaction has to be determined experimentally, okay? Người ta bắt buộc phải xác định ra cái tốc độ phản ứng bằng cách mà dùng thí nghiệm nha, chứ không có mà dùng công thức các thứ ra được đâu. Because every reaction is different. And also để viết ra cái cân bằng mình phải viết ra cái K bằng cái gì á. K bằng gì chia gì? Yeah, like K constant equal to what divided by what. Ka Kb nữa nha. Ka Kb là K acid and K base. Hằng số acid, hằng số K của base nữa. And what else? Equilibrium in liquid solution. Thì nói về cái equilibrium thì mình phải nói là tất cả gần như là mọi phản ứng trong vũ trụ này đều là ở equilibrium cả. Nhưng mà một số cái nó có xu hướng nó đi về phía tạo thành sản phẩm hơn. Còn một số thì nó có xu hướng ngược lại chẳng hạn. Chứ thực sự không hề có cái phản ứng nào mà hoàn toàn một chiều đâu. In this universe, most or all of the reactions are in equilibrium, and you cannot expect reactions to go like only one direction, you know. But some reaction they favor some reactions. Động từ to favor nha. Some reaction favor one direction over the other. Một số phản ứng nó thích một cái chiều nào đó hơn là cái khác. Like for example, when you have a reaction of carbon plus oxygen to become CO2, you might think that it's impossible for CO2 to become carbon and oxygen again, right? Gần như không thể để CO2 nó biến lại thành carbon và oxygen. Nhưng mà thực tế là vẫn có một cái phần trăm rất nhỏ có thể làm điều này được. There's still a very tiny percentage that can happen. But this reaction favor one direction over the other. You can see that. Cái phản ứng này rõ ràng là nó sẽ thích một cái hướng từ bên trái bên phải hơn là cái hướng còn lại ngược lại. So the reaction goes forward, not backward. Backward là đi ngược lại, còn forward là đi về phía trước. Okay, so these things will be the thing that we will talk about next, okay? Nhiều lắm á. Nếu mà đụng đến cái phần organic chemistry là nhiều lắm á. Okay, đặc biệt là isomerism rồi các phản ứng giữa mấy cái này nè. Mà nói chung là đi vào làm đề là sẽ thấy nó khác hẳn. Cái empirical đó có nghĩa là gì vậy thầy? Empirical nguyên bản, cơ bản, nguyên bản, empirical, những cái gì mà đơn thuần nhất thì là chúng ta có empirical formula, nó gọi là công thức nguyên á, you know công thức nguyên. Ví dụ như là C, like for example, C2H6 chẳng hạn, có công thức nguyên là CH3. Nó tính cái tỷ lệ giữa các nguyên tố dưới cái tỷ lệ mà thấp nhất có thể thôi. Basically, empirical formula, basically they consider the ratio, tỷ lệ, the ratio between the atoms in the
in a structural formula, in a molecular formula. Nó tính cái tỷ lệ của những cái nguyên tử trong một cái công thức phân tử. Yeah. To the lowest ratio, okay? To the lowest ratio. Ratio nha. Ratio chứ phải ratio đâu nha, ratio. Yeah. Ratio. You can look at this word ratio. Here, ratio. You know công thức nguyên, right? You know empirical formula, right? Yeah. Đương nhiên rồi. Và nó phải nói đến cái vụ mà tìm ra được cái công thức thực sự của cái chất đó thông qua mấy cái thí nghiệm đốt cháy cái gì đó. I don't think oh yeah, I think I found something like that in the exam as well. Okay, never mind. Structural formula là những công thức mà cấu tạo. Ví dụ như là cái cách mà nó kết nối trong không gian thế nào. The way the atoms are connected in space is the way the atoms in a molecule connect in space. Cái cách mà những cái nguyên tử trong một cái phân tử nó kết nối trong không gian. Yeah. Okay, anything else you want to ask me about here? Oxidation and reduction, phản ứng oxy hóa và khử. Thì bản chất oxy hóa là gì? Khái niệm của chất khử và chất oxy hóa, cái này hay bị nhầm nè. Yeah. Đương nhiên, of course, I think I have video about this one. Most of them I have videos about it. Balancing simple reactions, cân bằng những phản ứng đơn thuần, oxy hóa khử. You still remember how to do it? Yes. Okay, great. And acid and bases, khái niệm về acid và base thì phải nói mấy ông lận. So first is Arrhenius. Wait, how do you write his name? Arrhenius. Oh. Arrhenius, acid and base. Arrhenius. Một ông nữa là cái ông Bronsted Lowry nữa nha. How do you pronounce this word? Bronsted Lowry. Mỗi người có một cái theory of acid base khác nhau nha. You need to mention that. And then give examples. Cho ví dụ nữa. And acidity, neutrality, basicity of aqueous solutions. Tính axit, tính trung hòa và tính bazơ của những cái dung dịch mà tan trong nước, dung dịch. Độ pH là gì, công thức là gì và cái ứng dụng của nó. How was the application of pH? pH is basically power of the H+. Sức mạnh của cái H cộng. Basically pH is equal to minus logarithm của trừ log của nồng độ H cộng không ta? Yeah, trừ log của nồng độ H cộng, đúng rồi. Minus logarithm of the concentration of H plus ion và cũng cần phải nêu ra các mối quan hệ giữa pH và pOH nữa nha. pH thì có pOH nữa, nồng độ H cộng thì có nồng độ OH trừ nữa. So pH plus pOH is 14. And you need to mention like H plus concentration times the OH minus concentration is equal to, cái ngoặc nó đâu ta?
10 to the power of minus 14, 11 trừ 14, hai cái nhân nhau bằng chữ 14. Yeah. And pKa something like that. pKa nữa. Hydrolysis là lysis là breakdown này, hydro là nước nè, thủy phân. Hydrolysis từ thủy phân. I have no idea what you have to talk about that one actually. Buffer solution là dung dịch đệm. Buffer solution, dung dịch đệm. And bond between carbon atoms, các liên kết giữa các nguyên tử carbon. Mình cần nói rõ ra nó xen phủ như thế nào. Like you need to say how's the overlapping of electrons, độ xen phủ của các electron như thế nào. Xong rồi cái sức mạnh của liên kết đôi, liên kết ba như thế nào, liên kết đơn như thế nào, sức mạnh power, and also like you need to talk about like the length of those bonds as well, độ dài của các liên kết đó nha. And also isomerism, đồng phân. Isomerism về đồng phân thì là well you need to talk about a lot of things. Yeah. But of course you need to talk about cis and trans. Cis and trans isomers, đồng phân tay trái tay phải nữa nha. Yeah. Left and right hand isomers. Và cần phải nói một khái niệm, đó chính là chirality. Chirality hoặc là chiral. Cái khái niệm mà khi mà một cái xe á, mà được bao phủ bởi 4 cái nguyên tử khác nhau nha, thì cái xe đó chính là chiral carbon. Mấy tiếng Việt là gì ta? Thì cái điều kiện để mà có cái đồng phân tay trái tay phải á, you know, left and right hand Em chỉ nhớ mình học cis and trans chứ không có left and right này. say again. I just remember I have learned cis and trans. Left and right is kind of like so new to me. It's a new one, yeah. Bây giờ thầy nói nè, cái chirality là cái tính để mà khi mà một cái carbon này nè, nó được kết nối với lại 4 thứ khác nhau. Yeah. Thì lúc mà nhìn qua gương á, tấm gương á, thì nó mới có thể mà nó ra được một cái đồng phân tay trái tay phải của nó. Hai cái đồng phân này nó không có chồng lên nhau được nha. Ví dụ như cái tay trái tay phải á, em đặt nó lên nhau nó không đâu khớp đâu. Trừ trường hợp mà em áp vào nhau thì nó mới khớp thôi. Yeah. Cho nên cái này em làm chồng cái này, cái tay trái lên tay phải này đâu có khớp nhau đâu. So basically left and right hand isomers cannot be superimposed on each other. Nó không có khớp lên nhau được. Cannot be superimposed on each other. Cái đồng phân tay trái tay phải này cũng có ứng dụng về y học nữa nha, và có rất nhiều nha, mà nó là chất khác nhau nha. These are different substances because khi mà em liên tưởng đi, khi nó đi vào một cái receptor, khi một cái chất nào đó nó vào một cái thụ quan, cái cảm nhận á, receptor á, thì nó phải đúng cái cấu trúc đó nó mới khớp vào được nha. Ví dụ như là bây giờ hồi xưa người ta nghĩ ra được, người ta chế ra được một cái gọi là vitamin C á, ascorbic acid á, đồng phân tay trái tay phải của nó, người ta không biết cái chuyện đó lắm, người ta không rõ, người ta không có để ý cái chuyện đó lắm. Nhưng mà một cái là chết người nha, một cái là có lợi sức khỏe. Nó có một cái incident á, nó có một cái vấn đề là hồi đó có một số lượng người chết khi ăn uống nhầm cái đồng phân xấu của cái ascorbic acid đó.
Hình như là L thì phải. L là bên trái. If I remember, there's a story back then about the different nó có D và L. Anyway, maybe I'm just hearing things now. Nó sẽ đồng phân tay trái tay phải thì level là cái chữ L là bên trái. Còn dexterium là chữ D là bên tay phải. Nó có D glucose với là L glucose nữa. Đương nhiên là đồng cái cục glucose nó có bên tay trái tay phải của nó. Và một cái hấp thụ được, một cái là gây độc cơ thể nha. Yeah. Wow, you have to be careful. Tại vì khi mà mình tổng hợp lên mấy cái chất đó, mình tổng hợp lên được thì là nó sẽ ra được một cái mixture, nó gọi là racemic mixture. Racemic mixture. Hỗn hợp bao gồm đồng phân tay trái và tay phải của một cái chất nào đó, nó gọi là racemic mixture. Thì đương nhiên phải tìm cách nó mình loại ra bớt một cái đồng phân để mà nó ra được cái chất mình mong muốn, chứ nếu không là uống một cái kia nó chết người ráng chịu. Wow. Okay, so that's about isomerism. Aliphatic là mạch thẳng nè. Ali với cyclic là vừa mạch thẳng vừa mạch vòng nè. Aromatic là vòng thơm nè. những nhóm chất nè, functional groups nè, nhóm chức năng, nhóm chất. Alcohol, ether, amines, aldehydes, ketones, carboxylic acids, ester là ester đó, ester, amide. Và đương nhiên mình phải nói về những cái phản ứng của nó. And then nomenclature basics, những cái cơ bản về gọi tên các thứ. Yeah. Alright, so are you sure this one for next class? Yes. Okay, so Monday, okay? Yeah. Okay, I'll see. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.